Có mấy chiếc kính nhìn trên hình thì, kiểu, cũng được, nhưng khi đeo lên mặt thì nó khác liền. Eden 01 BR là một cái kiểu giống như vậy đó. Không phải là một kiểu kính đeo vô là người ta biết ngay là, đây là hàng của Gangster Hunter. Nó im vậy thôi, nhưng tự nhiên nhìn mặt mình cũng có tiền hơn hẳn một bậc. Một chiếc kính thanh, mảnh, gọn, nhẹ, hợp với lại nhiều vai khác nhau và cũng là unisex. Nam nữ mang đều rất là ok. Thì ngại gì mà không sắm cho mình một chiếc kính để hợp thời trang bây giờ. Và hôm nay thì mình có một em Gangster Hunter Eden 01 BR. Phụ kiện của những cái Gangster Hunter thì mình đều luôn có đầy đủ mọi thứ ha. Cái hộp này nó là bằng kiểu như là bằng bạc á, nó sẽ rất là dễ chạy và khó bảo quản. Bên trong thì mình cũng sẽ có sách nè, thẻ, khăn và một cái hộp. Cái hộp này thì nó cũng giống như vậy mọi người, nặng và khó bảo quản. Và mình nói thật, đây là một kiểu kính mà mình thấy là nhìn riêng trên hình á, thì chưa chắc mọi người đã thấy nó đặc biệt đến mức nào. Nhưng mà khi đeo lên mặt rồi thì tự nhiên mặt nó có chuyện liền. Điểm mà mình thích ở Eden là nó không phải đi theo một cái kính quá hầm hố. Gensler Mentor có rất là nhiều mẫu, nhìn một phát là biết ngay, kính này sinh ra để làm cho outfit. Còn Eden thì mình thấy là nó dễ chơi hơn. Nó vẫn có một cái chất riêng của Gensler Mentor nhưng không đến mức nổi mà các bạn đeo kính là phải suy nghĩ hôm nay mình có đủ đẹp trai để đeo nó chưa. Đặc biệt là bản BR này là cái phần kính làm tổng thể màu nhìn nó mềm hơn rất là nhiều. Nó không bị một cái cảm giác đen xì từ đầu đến chân, mà khi có ánh sáng chiếu vào thì cái phần len lên màu nhìn khá là hay. Mình thích nhất là khi quay cận như vậy nè, mọi người sẽ nhìn phần len sẽ thấy nó không phải là kiểu màu nâu quá nhẹ nhàng, mà nó vẫn có một cái độ đậm vừa đủ để khi mà đeo lên mặt nhìn có chiều sâu hơn. Còn cái phần frame thì đây là một kiểu thiết kế mà mình thấy rất là dễ phối đồ, mặc áo thun trắng cũng được, sơ mi cũng được, blazer cũng được. Mà nếu hôm nào mà lười phối đồ thì quần jean áo thun thì em này cũng xong, không cần phải cố nữa. Đây cũng là lý do mình thích những cái mẫu kính kiểu này là dễ đeo hàng ngày, tại vì nó không phụ thuộc vào một cái outfit cụ thể. Sáng mặc đồ casual đeo cũng được, chiều đi cà phê đeo cũng được, tối đi ăn uống thay một cái áo vẫn chơi tiếp được. Nó giống như là một cái kiểu món phụ kiện để hoàn thiện outfit hơn là khi các bạn phải xây nguyên một cái outfit chỉ để đeo nó. Em này thì mình định không nói nhiều đâu, tại khách nói quá nhiều về em rồi. Về cái phiên bản Eden này mọi người thì mình thấy là cái form nó sẽ giống giống như là cái chiếc mà Pico vậy á. Nhưng mà Pico thì nó kiểu như là nó sẽ làm dày hơn và nó sẽ kiểu là gấp gọn được. Còn với cái em này nó chỉ là một cái form như là mắt ở bên trước nó giống thôi. Còn lại thì những cái phần mà Pro á, thì mình thấy đều giống nhau hết. Nói chung là Gensler Mentor họ ra quá nhiều mẫu đi, thành ra là họ sẽ làm xem thôi. Nó chỉ khác một cái là về một cái form hoặc là về một cái phần mắt này nè, ngôi sao á mọi người, thì có lúc này lúc kia thôi. Thì mình thấy là nó cũng xem tùy theo mỗi người thích mỗi cái form nó khác nhau thôi. Thì với cái em Eden này khi mà mình mang lên á thì nó vẫn thấy cái viền, tại vì do nó cũng khá là nhỏ mọi người, cho nên mình thấy cái viền. Nhưng mà được một cái là cái viền nó mỏng, thành ra là mình sẽ không có thấy bị vướng víu nhiều. Và nó sẽ có thêm một phiên bản nữa là phiên bản len bình thường, và một cái len này là cái len BR. Và với mình thì thấy cái len mà BR mọi người nó là màu nâu, nhưng mà nó cũng không có phải là quá nâu đi. Khi mà mình mang vào á, chắc chắn là có thể là nắng mà chiếu vào á thì cũng có thể là bị chói mắt cho mọi người. Nó chỉ có một chút nhẹ nhẹ thôi chứ không phải là quá nhiều giống như là những cái mắt kính mát. Cho nên khi mà mọi người mua thì mọi người phải lưu ý. Em này thì mang giống như là một kính cận cũng được, hoặc là các bạn có thể làm một cái kính giống như là để mà các bạn mang giống như là các bạn phối những cái outfit mà các bạn đang có thôi thì nó sẽ ok hơn. Còn nếu mà các bạn mua mà để mang làm kính cận thì mình thấy là cũng tạm được mọi người, đối với mình nha. Còn nếu mà nặng hay không thì đó là tùy theo cái cấp độ mà bạn bị cận như thế nào. Các bạn có cận nặng hay không thì cái lens nó sẽ dày hay không dày. Còn về cái kính này nó là bằng titanium, thành ra là khi mà mang lên nó cực kỳ nhẹ. Và với mình mang vào mọi người thì nó không có bị cấn ngay cái phần này thì mình rất là thích. Hồi trước thì mình có một kính Dior mà mình mang không có đúng theo cái size á mọi người, thì lúc đó mặt của mình nó hơi mập một xíu, cho nên khi mình mang á nó sẽ bị giống như là cái cuộc bánh tét mà nó có một cái lần mọi người, nhìn nó xấu lắm. Nhưng mà cái kính thì mình rất là thích, cho nên thành ra là mình cũng làm kính cận khi mình đeo á mọi người, nó rất là dễ tuột, thành ra là mình không có mang nữa. Kính này thì hiện tại mình có sẵn, giá cũng rất là tốt. Nếu mà các bạn thích thì các bạn cứ cho mình đi, mình sẽ báo giá chính cho các bạn. Nếu mọi người thích cái video này, mọi người thích cái mắt kính này, mọi người nhớ cho một like, nhớ subscribe kênh youtube của mình, bấm cho thông báo cái bên kênh của mình, nhớ cho mình một tim vào bên tiktok và nhớ follow kênh tiktok của mình để nhận được những video mới nhất. Rồi bye bye mọi người.